Liên quan đến chuyến thăm Trung Quốc của Ngoại trưởng Mỹ, đây là chuyến đi được nhiều bên chú ý sát sao, diễn ra khi hai nước đang căng thẳng trên nhiều lĩnh vực. Báo chí Trung Quốc nói, các vấn đề gai góc nhất đã được mang ra bàn thảo. Cũng liên quan đến đất nước tỷ dân, Thủ tướng Trung Quốc kêu gọi mở ra chương mới trong quan hệ với Đức. Cập nhật tin tức về chiến trường xung đột ở Đông Âu, Nga và Ukraine đều thiệt hại nặng trong cuộc phản công vừa qua. Tình báo Anh nói, trực thăng lợi hại của Nga khiến Kiev nhọc nhằn phản công ở miền Nam. Tổng thống Nga và các lãnh đạo châu Phi nhất trí tiếp tục thảo luận về Ukraine. Những vấn đề nổi cộm khác trên toàn cầu. Cựu Bộ trưởng Tư pháp ví ông Trump như trẻ con. Israel sắp xây hàng loạt khu định cư ở bờ Tây. Hàn Quốc sẽ điều tra về lao động cưỡng ép ở Triều Tiên. Hàng trăm người chết vì nắng nóng ở Ấn Độ. Tất cả sẽ có trong bản tin thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken đã gặp nhà ngoại giao hàng đầu của Trung Quốc và có lẽ cả Chủ tịch Tập Cận Bình vào thứ Hai ngày 19 tháng 6, ngày cuối cùng của chuyến thăm hiếm hoi tới Bắc Kinh, nhằm ngăn chặn nhiều bất đồng có thể làm cho mối quan hệ xấu thêm. Ngoại trưởng Hoa Kỳ đến Trung Quốc sau 5 năm, ông Blinken đã có hơn 7 tiếng rưỡi đối thoại thẳng thắn và mang tính xây dựng với Ngoại trưởng chủ nhà Tần Cương vào Chủ nhật 18 tháng 6. Mặc dù các bên dường như không đưa ra kết quả cụ thể, nhất là liên quan đến Đài Loan, thương mại, nhân quyền và fentanyl. Theo báo chí Trung Quốc, cả hai đều bày tỏ mong muốn ổn định mối quan hệ, bất chấp sự khác biệt sâu sắc. Cả hai đồng ý rằng ông Tần Cương sẽ đến Washington để tiếp tục đối thoại, mặc dù chưa có thời gian biểu cụ thể. Ông Blinken đã gặp nhà ngoại giao hàng đầu của Trung Quốc là ông Vương Nghị vào thứ Hai, nhưng mọi con mắt sẽ đổ dồn vào việc liệu ông có gặp Chủ tịch Tập Cận Bình hay không. Mặc dù hai bên đều nói rằng các cuộc đàm phán hôm Chủ nhật mang tính xây dựng, nhưng họ dường như vẫn thận trọng, mong muốn tiếp tục đối thoại và làm việc để công dân hai nước đi lại dễ dàng hơn. Phát biểu sau cuộc gặp kéo dài 5 tiếng rưỡi đồng hồ, sau đó là bữa tối, các quan chức Mỹ và Trung Quốc đều nhấn mạnh mong muốn là mối quan hệ ổn định và có thể dự đoán được. Nhưng Trung Quốc cũng nói rõ rằng Đài Loan là vấn đề quan trọng nhất và tiềm ẩn nhiều nguy hiểm. Truyền thông Trung Quốc dẫn lời ông Tần nói, chúng tôi đã chỉ ra rằng vấn đề Đài Loan là cốt lõi trong các lợi ích cốt lõi của Trung Quốc, vấn đề quan trọng nhất trong quan hệ Trung-Mỹ và cũng là rủi ro nổi bật nhất. Quan hệ Mỹ-Trung đã xấu đi trên diện rộng trong những năm gần đây, làm dấy lên mối lo ngại một ngày nào đó hai bên có thể đụng độ quân sự, ví dụ liên quan đến hòn đảo Đài Loan tự trị mà Trung Quốc tuyên bố chủ quyền. Đây là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của một ngoại trưởng Mỹ kể từ khi Tổng thống Mỹ Joe Biden nhậm chức. Ông Blinken nhấn mạnh sự cần thiết phải giảm nguy cơ hiểu lầm và tính toán sai lầm. Trước các cuộc đàm phán, quan chức Hoa Kỳ nhìn thấy rất ít cơ hội đạt được bất kỳ bước đột phá nào trong nhiều vấn đề đối đầu giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới, như nỗ lực của Hoa Kỳ nhằm kiềm hãm ngành công nghiệp bán dẫn của Trung Quốc và ngăn chặn dòng chảy của chất gây nghiện fentanyl từ Trung Quốc sang Hoa Kỳ. Các nhà phân tích Mỹ kỳ vọng chuyến thăm của ông Blinken sẽ mở đường cho cuộc gặp song phương hơn trong tháng tới, bao gồm chuyến đi có thể của Bộ trưởng Tài chính Janet Yellen và Bộ trưởng Thương mại Gina Raimondo. Nó cũng có thể tạo tiền đề cho các cuộc đàm phán giữa ông Tập và ông Biden tại các hội nghị thượng đỉnh đa phương vào cuối năm nay. Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường đã đến Đức vào Chủ nhật 18 tháng 6 để thăm chính thức. Ông cũng sẽ tổ chức cuộc tham vấn Liên Chính phủ Trung Quốc-Đức lần thứ 7. Khi đến nơi, ông Lý cho biết Bắc Kinh sẵn sàng làm việc với Berlin để khám phá thêm tiềm năng hợp tác và thúc đẩy sự phát triển mới trong quan hệ song phương. Ông Lý lưu ý rằng Đức là điểm dừng chân đầu tiên trong chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của ông kể từ khi nhậm chức. Chuyến thăm này sẽ thúc đẩy tình hữu nghị truyền thống giữa hai nước. Năm ngoái, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình gửi lời chúc mừng và điện đàm với người đồng cấp Đức Frank-Walter Steinmeier nhân kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và đưa ra định hướng chiến lược cho sự phát triển quan hệ song phương. Ông Lý cho biết, trong những năm gần đây, mối quan hệ Trung Quốc-Đức đã có những bước tiến ổn định, hợp tác song phương không ngừng được tăng cường và mở rộng với những thành tựu mới trong các lĩnh vực như kinh tế và thương mại, công nghệ, giao lưu nhân dân, trao đổi văn hóa,
và cùng nhau phát triển năng lượng xanh. Theo ông, cuộc tham vấn Liên Chính phủ Trung Quốc-Đức lần thứ 7 là lần đầu tiên chính phủ mới thành lập của hai quốc gia có động thái như vậy. Trung Quốc sẵn sàng trao đổi thẳng thắn với Đức dựa trên nguyên tắc tôn trọng lẫn nhau, tìm kiếm điểm chung, trong khi bảo lưu sự khác biệt và đạt được kết quả cùng có lợi. Hai bên tiếp tục nỗ lực để xử lý sự khác biệt và làm phong phú thêm quan hệ đối tác chiến lược toàn diện. Hai bên tiếp tục duy trì chuỗi cung ứng toàn cầu ổn định cũng như hòa bình và thịnh vượng trên thế giới. Lưu ý thế giới ngày nay đang chứng kiến một thời kỳ vừa hỗn loạn vừa đổi mới. Ông Lý nói người dân hai nước càng cần phải ủng hộ mạnh mẽ hơn nữa để tiếp tục phát triển tình hữu nghị truyền thống, tăng cường giao lưu hợp tác để vượt qua thách thức và nắm bắt cơ hội. Ông Lý nói Bắc Kinh sẵn sàng hợp tác với Bắc Linh để thúc đẩy sự phát triển mới trong quan hệ và tạo ra một tương lai tươi sáng cho nhân loại bằng cách tuân theo sự đồng thuận đã đạt được giữa nguyên thủ hai nước. Trong thời gian ở Đức, ông Lý sẽ gặp Tổng thống Steinmeier, chủ trì cuộc tham vấn Liên Chính phủ Trung Quốc-Đức lần thứ 7, cùng với Thủ tướng Olaf Scholz, tham dự diễn đàn hợp tác kinh tế và kỹ thuật Trung Quốc-Đức và một bàn tròn dành cho các doanh nhân Trung Quốc và Đức gặp gỡ. Ông Lý rời Bắc Kinh vào chiều Chủ nhật 18 tháng 6. Theo lời mời của Thủ tướng Scholz và chính phủ Pháp, ông đã đến Đức, sau đó thăm chính thức Pháp và tham dự hội nghị thượng đỉnh về Hiệp ước Tài chính Toàn cầu mới. Ủy viên Quốc vụ kiêm Tổng thư ký Quốc vụ viện Ngô Chính Long và các quan chức tháp tùng khác đã rời Bắc Kinh bằng cùng một chiếc máy bay. Được biết thời gian qua, quan hệ giữa cường quốc kinh tế số 1 châu Âu và số 1 châu Á liên tục gặp trục trặc. Nhiều chính trị gia Đức tố Trung Quốc áp dụng chính sách thương mại bất bình đẳng, ăn cắp công nghệ, gián điệp kinh tế, chèn ép các công ty nước ngoài và trợ cấp cho những tập đoàn nhà nước khổng lồ để phá vỡ quy luật cung cầu tự nhiên của thị trường. Theo bản cập nhật tình báo mới nhất của Bộ Quốc phòng Anh phát hành ra công chúng, cả hai bên tham chiến là Nga và Ukraine đều đang chịu thương vong cao khi Ukraine theo đuổi cuộc phản công đã được dự đoán từ lâu. Trong bản cập nhật có đoạn, những ngày gần đây, giao tranh ác liệt vẫn tiếp diễn với trận đánh lớn nhất tập trung ở tỉnh Zaporizhia, tỉnh Donetsk và xung quanh Bakhmut. Trong tất cả khu vực này, Ukraine tiếp tục theo đuổi các hoạt động tấn công và đã đạt được những bước tiến nhỏ. Cả hai đều đang chịu thương vong cao với tổn thất của Nga có thể là cao nhất kể từ khi đỉnh điểm của trận chiến giành Bakhmut vào tháng 3. Cuộc phản công của Kiev đã bắt đầu trong tháng này sau hơn một năm chiến sự bùng phát. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nói với NBC News vào tuần trước rằng nỗ lực phản công nhìn chung là tích cực, nhưng khó khăn khi phải đối mặt với sự kháng cự mạnh mẽ của Nga tại các khu vực bị chiếm đóng. Quân đội Ukraine cho biết trong một bản cập nhật sáng Chủ nhật 18 tháng 6 rằng Nga đã thực hiện 43 cuộc không kích, 4 cuộc tấn công bằng tên lửa và 51 cuộc tấn công từ nhiều bệ phóng rocket trong 24 giờ trước đó. Bộ Quốc phòng Ukraine trong một đoạn tweet có đoạn, dẫu Nga nói rằng những người yêu nước của chúng tôi đã bị tiêu diệt, nhưng họ vẫn ở đây, đang làm việc. Tất cả đều đang cố gắng để bắn hạ tên lửa Nga. Tình báo Anh mới đây cho rằng việc Nga sử dụng hiệu quả trực thăng tấn công đã giúp họ giành thế thượng phong ở miền Nam, khiến phía Kiev rất khó để tiến lên mà không chịu tổn thất lớn khi phản công. Theo cập nhật mới nhất của tình báo Bộ Quốc phòng Anh trên Twitter, quân đội Nga đã tăng cường sử dụng trực thăng tấn công, cho phép Moscow giành được lợi thế tạm thời ở miền Nam Ukraine, đặc biệt là với các trực thăng tấn công sử dụng tên lửa tầm xa hơn, nhắm vào các mục tiêu mặt đất. London phân tích ảnh vệ tinh, đánh giá có hơn 20 trực thăng bổ sung của Nga được triển khai tới sân bay Berdyansk, cách tiền phương khoảng 100 km. Trong số các loại trực thăng tấn công của không quân Nga, K-52, thường gọi là cá sấu, có lẽ được sử dụng rộng rãi nhất. Nga được cho là có 133 trực thăng loại này vào năm 2022. Theo trang tin Insider, một báo cáo của Viện Nghiên cứu Russia ở London vào năm ngoái cho biết, trực thăng K-52 được Nga sử dụng nhiều hơn các chiến cơ khác, triển khai cả ban ngày và đặc biệt vào ban đêm trên tất cả các mặt trận ở Ukraine. K-52 là một trong những trực thăng quân sự hiện đại nhất của Nga, được đưa vào sử dụng vào năm 2011 và có một số biến thể. Nó có trần bay 5.500m, tốc độ tối đa 300 km/h. Nó còn có ghế phóng cho phi công, một tính năng hiếm thấy đối với máy bay trực thăng. K-52 có thể được trang bị 1.800 kg tên lửa, rocket và pháo tự động 30 ly. Một số biến thể cũng có camera hồng ngoại hướng về phía trước, gắn trên mũi trực thăng để nhắm mục tiêu. Tuy nhiên, vỏ giáp khá mỏng của K-52 đồng nghĩa với việc nó dễ bị tấn công bởi tên lửa phát vai, chẳng hạn như tên lửa Stinger do Mỹ sản xuất, theo Insider.
Tháng 10 năm ngoái, tình báo Bộ Quốc phòng Anh cho biết ít nhất 23 chiếc K-52 đã bị bắn rơi. Nga không xác nhận con số này. Thưa quý vị, TASS đưa tin, Tổng thống Nga Putin và Tổng thống Nam Phi Ramaphosa khẳng định sẽ tiếp tục thảo luận về khủng hoảng Ukraine khi hai bên tổ chức đối thoại thượng đỉnh Nga-Châu Phi. Phái đoàn Hòa bình Châu Phi đã thảo luận một số vấn đề liên quan đến cuộc khủng hoảng Ukraine với Tổng thống Nga Vladimir Putin và bày tỏ nhất trí tiếp tục bàn bạc trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh Nga-Châu Phi sắp tới. Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa cho biết, như vậy trong cuộc gặp song phương với Tổng thống Putin hôm 17 tháng 6 ở thành phố Saint Petersburg. Ông Ramaphosa lưu ý, cuộc gặp giữa phái đoàn Châu Phi và nhà lãnh đạo Nga đã giúp làm rõ hơn về tình hình hiện tại ở Ukraine. Ông Ramaphosa nói thêm, chúng tôi chân thành cảm ơn Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tiếp phái đoàn của chúng tôi và giải thích các diễn biến trong cuộc khủng hoảng Ukraine. Tổng thống Nam Phi khẳng định, phái đoàn 6 nhà lãnh đạo châu Phi đánh giá cao các cuộc thảo luận gần đây. Trước cuộc gặp song phương với Tổng thống Nam Phi, ông chủ Điện Kremlin cùng ngày 17 tháng 6 đã phản đối phần lớn ý kiến của phái đoàn châu Phi đang tìm cách làm trung gian hòa giải trong cuộc xung đột ở Ukraine. Tổng thống Putin lần đầu chào đón các nhà lãnh đạo từ Senegal, Ai Cập, Zambia, Uganda, Cộng hòa Congo, Comoros và Nam Phi tới cung điện có từ thế kỷ 18 ở cố đô Nga và nhấn mạnh cam kết của Moscow đối với lục địa đen. Ông nhắc lại quan điểm rằng Ukraine và phương Tây đã bắt đầu cuộc xung đột từ lâu trước khi Nga đưa lực lượng vũ trang của mình qua biên giới vào tháng 2 năm ngoái. Ông cho rằng phương Tây, chứ không phải Nga, phải chịu trách nhiệm về việc giá lương thực toàn cầu tăng mạnh vào đầu năm ngoái. Ông nói việc xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine từ các cảng Biển Đen mà Nga cho phép trong năm qua không giúp ích gì cho việc giảm bớt khó khăn của châu Phi, vì phần lớn chúng đã được chuyển đến các nước giàu có. Nga chưa bao giờ từ chối đàm phán với Ukraine, nhưng Kiev cự tuyệt. Kế hoạch của châu Phi bao gồm cả lời kêu gọi trẻ em Ukraine đang ở Nga được trả về chỗ cũ, nhưng ông Putin cho biết Nga không ngăn cản bất kỳ trẻ em Ukraine nào trở về nhà. Ông nói, chúng tôi đã đưa các em ra khỏi khu vực xung đột để cứu mạng các em. Các lãnh đạo châu Phi đang muốn xây dựng lòng tin giữa hai bên, ngay cả khi Ukraine bắt đầu phản công vào tuần trước. Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa đưa ra 10 điểm của sáng kiến châu Phi. Ông nói với Tổng thống Putin, chúng tôi đến đây để lắng nghe các vị và chúng tôi khuyến khích đàm phán với Ukraine để chấm dứt hoàn cảnh nghiệt ngã này. Chúng tôi tự giao cho mình sứ mệnh này, bởi vì thật không may là người châu Phi chúng tôi phải giải quyết nhiều xung đột. Thông qua đối thoại và đàm phán, chúng tôi đã đạt được không ít thành công. Trước đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nói sau cuộc gặp với các lãnh đạo châu Phi ở Kiev rằng đàm phán hòa bình với Nga chỉ có thể thực hiện sau khi Moscow rút quân. Ông Putin cho biết Nga sẵn sàng đối thoại mang tính xây dựng với bất kỳ ai muốn thiết lập hòa bình trên nguyên tắc công bằng và thừa nhận lợi ích hợp pháp của các bên. Tuy nhiên, Nga đã nhiều lần nói rằng bất kỳ giải pháp nào cũng phải tính đến thực tế mới, nghĩa là việc nước này tuyên bố sáp nhập 4 tỉnh Đông Nam Ukraine cùng bán đảo Crimea. Báo chí Mỹ đưa tin, cựu thống đốc bang New Jersey, ông Chris Christie và cựu tổng trưởng lý Bill Barr, mỗi người đều có những chỉ trích cựu Tổng thống Trump vào Chủ nhật 18 tháng 6, so sánh ông với những đứa trẻ và coi ông là người không phù hợp để lãnh đạo đất nước. Ông Trump gần đây bị truy tố 37 tội danh liên quan đến xử lý các tài liệu mật, bao gồm cản trở cuộc điều tra liên bang và cố ý lưu giữ thông tin quốc phòng nhạy cảm. Bản cáo trạng chống lại ông đã cung cấp khoảng thời gian ông giữ lại thông tin mật, bất chấp nhiều lần chính phủ liên bang muốn lấy lại các tài liệu. Trump đã không nhận tội đối với các cáo buộc và luôn khẳng định mình không có gì sai. Thậm chí ông còn cho rằng đây là một vụ săn phù thủy. Ông Barr, người từng là tổng trưởng lý của Tổng thống Trump cho đến cuối nhiệm kỳ, đã gọi ông Trump là người tự yêu mình hoàn toàn, người thường xuyên có những hành vi liều lĩnh. Ông Barr cho biết các đảng viên Cộng hòa nên cân nhắc cẩn thận liệu ông có phải là ứng cử viên sáng giá để lãnh đạo đảng của họ hay không. Ông Barr nói tiếp, ông ấy luôn đặt lợi ích của mình và thỏa mãn cái tôi của mình lên trên mọi thứ, kể cả lợi ích của đất nước. Không nghi ngờ gì về điều đó. Ông ấy giống như một đứa trẻ 9 tuổi, ngang ngạnh, luôn đẩy chiếc cốc về phía mép bàn, bất chấp cha mẹ ngăn cản. Đó là một phương tiện để khẳng định bản thân và thể hiện sự thống trị của mình đối với người khác.
Ông ấy là một cá nhân rất nhỏ mọn, luôn đặt lợi ích của mình lên trên lợi ích của đất nước và sự thỏa mãn cá nhân cho cái tôi của mình. Nhưng đất nước của chúng ta không thể là nơi trị liệu cho một người đàn ông đang gặp rắc rối như thế này. Trong một cuộc phỏng vấn riêng vào Chủ nhật 18 tháng 6 trên chương trình Band of the Union của CNN, ông Christie, cựu thống đốc New Jersey và ứng cử viên sơ bộ của Đảng Cộng Hòa hiện tại, đã bác bỏ cuộc tấn công của ông Trump vào các cựu quan chức mà ông đích thân chỉ định phục vụ trong nội các của mình. Ông Christie đã so sánh ông Trump với một đứa trẻ nóng nảy, đả kích những người không đồng ý với ông ta. Cựu thống đốc Christie, người giúp cả 2 lần tranh cử trước đây của ông Trump vào Nhà Trắng, nhớ lại lời hứa của ông Trump vào năm 2016 là thuê những người giỏi nhất làm việc trong nội các của mình và ông biết cách quản lý họ thật tốt. Christie sau đó liệt kê nhiều quan chức đã rời khỏi chính quyền và những người sau đó phải đối mặt với hàng loạt lời lăng mạ. Thống đốc Christie nói tiếp, Donald Trump đã không chọn những người giỏi nhất và không biết cách chọn nhân sự. Nếu bạn tin những gì ông ấy lúc đầu nói, những điều tuyệt vời, thì ông này là nhà quản lý tồi tệ nhất trong lịch sử các tổng thống Mỹ. Dù sao, Đảng Cộng Hòa nên lắng nghe những gì ông ấy nói. Ông ấy là một đứa trẻ nóng nảy khi ai đó không đồng ý với mình. Nếu bạn không đồng ý với Donald Trump, đứa trẻ nóng nảy sẽ xuất hiện và gọi tên bạn. Báo chí Israel đưa tin, nội các nước này đã thông qua nghị quyết đẩy nhanh quá trình xây dựng các khu định cư Do Thái ở bờ Tây bị chiếm đóng. Nội các đã thông qua nghị quyết hạn chế sự kiểm soát của Thủ tướng và Bộ trưởng Quốc phòng trong việc phê duyệt xây dựng các khu định cư ở những vùng đang bị chiếm đóng. Nghị quyết cũng sẽ hạn chế khả năng của Hoa Kỳ và các quốc gia khác gây sức ép buộc chính phủ Israel đình chỉ các kế hoạch như vậy. Trong một thông báo, Bộ trưởng phụ trách các vấn đề dân sự của Palestine là ông Hassan al-Sheikh nói rằng chính quyền Palestine sẽ tẩy chay cuộc họp của Ủy ban Kinh tế hỗn hợp Israel-Palestine do quyết định này. Ông nói, lãnh đạo Palestine sẽ nghiên cứu một số biện pháp và quyết định để thực hiện liên quan đến mối quan hệ với Israel. Động thái này diễn ra khi các quan chức Mỹ cảnh báo họ chống lại việc Israel mở rộng khu định cư ở bờ Tây, nói rằng việc mở rộng này làm suy yếu kế hoạch 2 nhà nước với người Palestine và Israel sống chung. Israel gần đây đã thông báo cho Hoa Kỳ về kế hoạch xây dựng thêm hàng nghìn đơn vị nhà ở tại khu định cư bờ Tây. Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Kirby nói, từ lâu chúng tôi đã nói rõ mối quan ngại của mình về các khu định cư bổ sung ở bờ Tây, rằng chúng tôi không muốn thấy các hành động được thực hiện sẽ khiến giải pháp 2 nhà nước trở nên khó đạt được hơn. Chúng tôi không muốn thấy các bước được thực hiện chỉ làm gia tăng căng thẳng và chúng tôi đã nói rất rõ ràng về điều đó, không có gì thay đổi trong chính sách của chúng tôi. Báo chí Hàn Quốc đưa tin, nước này có kế hoạch thực hiện cuộc điều tra chuyên sâu đầu tiên về các hoạt động lao động cưỡng ép ở Triều Tiên thông qua phỏng vấn với những người đào thoát đến Hàn Quốc trong 5 năm qua. Theo các nguồn tin, Trung tâm Hồ sơ Nhân quyền Triều Tiên sẽ tiến hành phỏng vấn cho đến cuối năm nay để tìm hiểu chi tiết về hoạt động lao động cưỡng ép diễn ra tại các cơ sở giam giữ, trường học và nhiều tổ chức xã hội khác nhau của Triều Tiên. Cuộc điều tra của trung tâm có phối hợp với Bộ Thống nhất sẽ xem xét những thay đổi trong các hoạt động lao động cưỡng ép trước và sau khi ông Kim Jong-un cầm quyền, cũng như các luật và hệ thống lao động có liên quan. Ông Kim nắm quyền vào năm 2011 sau cái chết đột ngột của người cha, cũng là lãnh đạo lâu năm Kim Jong-un. Kết quả của điều tra sẽ không được tiết lộ cho công chúng và được chính phủ sử dụng để soạn thảo các chính sách về nhân quyền của Triều Tiên. Năm ngoái, Bộ Thống nhất đã tiến hành một cuộc điều tra chuyên sâu về quyền của phụ nữ và quyền lao động ở Triều Tiên. Vào năm 2014, Ủy ban điều tra của Liên Hợp Quốc đã đưa ra một báo cáo, trong đó tuyên bố rằng các lãnh đạo Triều Tiên phải chịu trách nhiệm về những vi phạm nhân quyền trên diện rộng. Báo chí Ấn Độ đưa tin, tính đến ngày 18 tháng 6, ít nhất 96 người đã chết ở 2 bang đông dân nhất trong vài ngày qua do nắng nóng oi ả. Những cái chết xảy ra ở bang miền Bắc Uttar Pradesh và miền Đông Bihar, nơi chính quyền cảnh báo cư dân trên 60 tuổi và những người mắc các bệnh khác nhau nên ở trong nhà vào ban ngày. Tất cả các trường hợp tử vong ở Uttar Pradesh, tổng cộng là 54 người, được báo cáo ở quận Purulia, cách thủ phủ bang khoảng 300 km về phía đông nam. Nhà chức trách phát hiện ra rằng hầu hết những người qua đời đều trên 60 tuổi và có sẵn vấn đề sức khỏe, có thể trở nên trầm trọng hơn do nắng nóng. Ông SK Jadav, một quan chức y tế ở Purulia cho biết, trong 3 ngày qua, khoảng 300 bệnh nhân đã được đưa vào bệnh viện vì nhiều bệnh khác nhau do nắng nóng.
Do tình hình nghiêm trọng, chính quyền đã hủy đơn xin nghỉ phép của nhân viên y tế ở Poriya và cung cấp thêm giường bệnh trong khu cấp cứu để đáp ứng lượng bệnh nhân ngày càng đông. Các quan chức cho biết hầu hết bệnh nhân nhập viện đều từ 60 tuổi trở lên, có triệu chứng sốt cao, nôn mửa, tiêu chảy, khó thở và vấn đề liên quan đến tim. Anh R.S. Pathak, một cư dân của Poriya, người vừa mất cha hôm thứ Bảy, 17 tháng 6 nói rằng anh đã chứng kiến lượng bệnh nhân đến khoa cấp cứu của bệnh viện ngày càng đông khi đang chăm sóc cha mình. Anh nói tiếp, điều này chưa từng xảy ra ở Poriya. Tôi chưa từng thấy người chết vì nắng nóng với số lượng lớn như vậy. Mọi người sợ mạo hiểm ra ngoài, đường xá và chợ hầu như vắng tanh. Poriya, cùng với miền Trung và miền Đông bang Uttar Pradesh, đang phải vật lộn với cái nắng khủng khiếp. Vào Chủ nhật 18 tháng 6, khu vực này có nhiệt độ tối đa là 43 độ C, cao hơn mức bình thường 5 độ. Độ ẩm tương đối được ghi nhận ở mức 25%. Ông Aithan Kumar Singh, một nhà khoa học thuộc Cục Khí tượng Ấn Độ cho biết, nhiệt độ trên toàn bang hiện đang cao hơn mức bình thường các năm trước. Tình trạng này sẽ tiếp tục trong những ngày tới. Mọi người cần hết sức cẩn thận. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình kỳ sau.